xin tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Mình nghĩ rằng là cái vlog này sẽ là một trong những cái vlog mà mọi người sẽ rất là mong chờ. Bọn mình sẽ nói đến ánh sáng trong nhà của bọn mình. Ở trong vlog này thì bọn mình sẽ chia ra làm hai phần. Một là phần đèn sinh hoạt, có nghĩa là những cái đèn mà mọi người sẽ thấy là từ trên trần đây và mình sử dụng trong cuộc sống hàng ngày. Và phần thứ hai thì cũng là một phần mà mọi người hỏi rất là nhiều, đó là những cái chiếc đèn trang trí. Đây mọi người có thể nhìn thấy sau lưng bọn mình có rất là nhiều mẫu đèn trang trí. Từ đây đến giờ thì mọi người cũng đã thấy rằng là ánh sáng rất là quan trọng đối với mỗi ngôi nhà. Mình tin chắc là không chỉ có căn nhà của bọn mình đâu, trong bất cứ một ngôi nhà nào thì cũng sẽ không thể nào mà thiếu đi được những cái ánh sáng đến từ những chiếc đèn. Tại vì ngoài cái việc mà thắp sáng ra thì nó còn mang lại cho mình cảm giác dễ chịu này, cũng như là decor cho cái ngôi nhà của mình nó sinh động hơn. Và bây giờ thì sẽ không để cho mọi người chờ lâu, chúng mình sẽ bắt đầu video này nhé. Như mọi người có thể thấy là bây giờ thì đèn nhà mình đang được bật hết tất tần tật các loại đèn lên. Khi mà quay camera như thế này thì nó sẽ không phản ánh được hết 100% chính xác về cái ánh sáng của nhà mình đâu. Như ở vlog How Tour bọn mình có nói thì nhà bọn mình chủ yếu là bọn mình dùng ánh sáng 3000K. Đây là một cái kiểu màu ánh sáng nó sẽ mang lại cảm giác vàng này, ấm áp và rất là dễ chịu. Ở trong mỗi một căn nhà thì mình tin rằng là ai cũng sẽ phải sử dụng hai nguồn ánh sáng. Một là những cái ánh sáng sinh hoạt, là những cái thiết bị mà chắc chắn là nhà nào cũng phải sử dụng. Và ngoài ra thì sẽ có những cái nguồn ánh sáng khác đến từ đèn trang trí, rồi đèn dọi chiếu tranh. Đối với căn nhà bọn mình thì mình nghĩ rằng là không có cái nào là chính và cái nào là phụ cả. Bởi vì thiếu một trong hai cái thì ngôi nhà nó sẽ mất đi cái sức sống của nó. Là bọn mình đã sửa nhà năm ngoái và đây là cái hiện trạng nhà bây giờ của bọn mình. Hiện trạng trước đây của bọn mình ý, thì ánh sáng sẽ là thiên về ánh sáng trung tính, ánh sáng hay 4000K là một cái ánh sáng nó sẽ trắng hơn. Và cái nội thất của nhà mình nó cũng sẽ thiên về cái gam màu be sáng. Cái màu sắc đấy thực ra nó cũng dễ chịu, nhưng mà sinh hoạt lâu trong cái ánh sáng đấy, nhất là khi nào mà bọn mình có bật hết đèn trần lên ý, thì bọn mình sẽ cảm thấy là hơi bị ngợp trong cái ánh sáng đấy và nó làm cho mình rất là khó để mà thư giãn. Cho nên là bọn mình đã quyết định là cải thiện tất cả những cái ánh sáng từ ánh sáng sinh hoạt là đèn trần, đèn led và cả những cái ánh sáng đến từ đèn trang trí nữa. Đây là bây giờ thì mình đã phân vùng đèn rồi. Bây giờ mình sẽ, ví dụ như là mình sẽ tắt những cái đèn và đây sinh hoạt hàng ngày đi đây. Đó, tắt những cái đèn sinh hoạt hàng ngày đi rất là nhiều thì mọi người sẽ bắt đầu thấy đó, đây là những cái ánh đèn mà nó chỉ còn xuất hiện một vài những cái đèn trang trí của bọn mình thôi. Thì cái không gian nhà nó sẽ như thế này. Nếu mà trong trường hợp mà bọn mình bật lên đó thì nó sẽ như thế này để mình sinh hoạt hàng ngày. Nói về ánh sáng ấy thì sau khi bọn mình sửa nhà thì bọn mình thấy rằng là cái ánh sáng 3000K ấy là một cái ánh sáng mà nó sẽ làm cho mình cảm thấy dễ chịu. Và một cái nữa đấy là cái độ hoàn màu của nó rất là tốt. Nó làm cho mình kiểu như là nhìn da dẻ này, hoặc là nhìn những cái đồ vật trong nhà của mình ấy nó được xịn xò hơn ấy mọi người. Nói như này cho mọi người dễ hiểu, đấy là khi mà mọi người đi khách sạn hoặc là đi những cái spa ấy, các thứ thì mọi người sẽ thấy là ở đấy tại sao da mình lại trông kiểu đẹp hơn, hoặc là nhìn những cái món đồ mà mình dùng ở trên người trông nó lại sắc nét hơn. Thì đấy chính là ở cái vấn đề của độ hoàn màu. Và thêm một cái nữa cũng dễ hình dung, đấy là khi mà mọi người selfie ở bên ngoài ánh sáng tự nhiên ấy, thì mọi người sẽ thấy rằng là tại sao da rẻ của mình rất là trơn tru mịn màng, nhưng mà chỉ cần vào một nơi thiếu sáng thôi thì tất cả những cái khuyết điểm nó sẽ bị lộ lên. Thì cái ánh sáng ở trong nhà của chúng mình nó cũng tương tự như vậy. Vì vậy là bọn mình đã quyết định là sẽ thay đổi hoàn toàn tất cả những cái chiếc đèn cũ sang những cái chiếc đèn mới với cái độ hoàn màu tốt hơn. Thêm một cái kinh nghiệm nữa, đấy là khi mà mọi người chọn đèn thì mọi người hãy chọn cái loại đèn mà vừa có thể là đèn downlight, vừa là đèn spotlight. Bây giờ mọi người đang thấy bức tranh này đang rất là tối đúng không? Thì đây, mình sẽ xoay cái đèn này đó, và sau đó thì mình sẽ đánh nó vào cái phần bức tranh. Đó, mọi người thấy không? Là bức tranh sẽ sáng lên. Đó, như vậy. Và nó sẽ làm trong nhà của mình nó có những cái mảng sáng tối, nó sẽ không phải là ánh sáng kiểu tản đều ra, và nó sẽ có những cái điểm nhấn nhái mọi người, thì nó sẽ làm cho ngôi nhà của mình sinh động hơn rất là nhiều. Và một cái nữa mà mình rất là thích đấy là mình có thể sử dụng một cách đa di năng hơn. Ví dụ như bọn mình quay chụp tại nhà chẳng hạn, có những cái lúc mà bọn mình muốn chỗ này nó tối bớt đi hoặc là sáng bớt lên, sáng lên thì bọn mình có thể
linh động trong cái việc mà di chuyển cái ánh sáng này. Giống như những cái đèn downlight thông thường thì mọi người sẽ biết là nó sẽ có một cái tấm tản sáng, và những cái đèn đó thì thường nó sẽ cố định và chúng ta sẽ không thể nào xoay được như thế này. Cho nên là bây giờ trên thị trường thì sẽ có rất là nhiều những cái loại đèn sinh hoạt mà vừa có thể kết hợp làm downlight, vừa có thể kết hợp làm spotlight được. Cho nên là với cái việc mà mọi người có thể tùy thoải mái, mọi người xoay hướng, mọi người chỉnh hướng như thế này thì cái số lượng đèn ở trên trần của mọi người nó sẽ hạn chế hơn. Kinh nghiệm tiếp theo đó chính là chia ánh sáng theo công năng phòng. Bình thường ở những cái nơi mà chúng ta cần nhiều ánh sáng hơn, ví dụ như là phòng khách này, hay là phòng bếp, hay là phòng ăn để mà chúng ta sinh hoạt hàng ngày ấy, thậm chí là phòng làm việc, thì chúng ta sẽ cần một cái cường độ ánh sáng nó cao hơn. Nhưng mà ngược lại, ví dụ như phòng ngủ đi, phòng ngủ thì chúng ta là một nơi mà chúng ta để thư giãn, để chúng ta để nghỉ ngơi, mà chúng ta không có làm những cái việc, chúng ta không ai nấu nướng ở trong phòng ngủ, không ai tiếp khách ở trong phòng ngủ cả. Phòng ngủ thì sẽ cần những cái ánh sáng mà nó le lói, dễ chịu và nó thư giãn hơn. Cái kinh nghiệm này sẽ áp dụng khi mà mọi người có phân chia cái layout đèn ở trong nhà. Ví dụ như là bọn mình có sinh hoạt và làm việc ngay tại nhà, cho nên là bọn mình cần cái không gian sinh hoạt chung này nó phải thực sự là rất sáng. Và ở cái không gian sinh hoạt chung này thì bọn mình dùng đến 16 đèn. Nhưng mà không gian ở phòng ngủ, mặc dù cái diện tích nó không có chênh lệch nhiều, nhưng mà bọn mình sẽ chỉ dùng đâu đấy có đến tầm 4 đèn thôi. Tức là cái ánh sáng nó sẽ nhẹ nhàng hơn, nó không cần phải sáng trưng lên. Tại vì mọi người hiểu cái cảm giác là kiểu mình đang ngủ xong nhỡ ai vào bật công tắc một cái xong rồi cái phòng nó sáng bừng lên, mình sẽ rất là bị chói và bị ngợp trong cái ánh sáng đó. Cho nên đây cũng là một cái lưu ý, tại vì nhiều khi mà mình phó mặc cho nhà thầu ấy thì họ sẽ bố trí các phòng như nhau, bởi vì có thể là tại lúc đấy họ không biết là mình sẽ sử dụng cái công năng phòng đấy là gì. Cho nên là cái này mọi người nhớ lưu ý nhé. Nhưng mà mình nghĩ rằng sẽ có những bạn ở đây đang thắc mắc là nếu như mà bọn mình ở trong một cái mặt sàn mà các phòng nó đều thông nhau như này, như là nhà mình thì phòng bếp lại cạnh ngay phòng khách thông với cả phòng ăn, và thậm chí là nhìn xuyên được vào cả phòng thay đồ ấy, thì bọn mình sẽ xử lý ra sao để mà phân những cái luồng ánh sáng thích hợp. Đấy chính là cái kinh nghiệm tiếp theo mà bọn mình muốn chia sẻ với mọi người, đấy chính là vấn đề chia cụm công tắc. Mình có rất là nhiều những cái công tắc như vậy đó, và với mỗi công tắc thì bọn mình sẽ phân vùng nó làm sao để không ảnh hưởng đến những không gian còn lại. Bây giờ thì bọn mình sẽ bật cho mọi người coi ha. Đây là không gian nhà mình khi mà bọn mình bật tất cả đèn sinh hoạt lên. Mọi người có thể nhìn thấy là ánh sáng dàn trải ra rất là đều. Tuy nhiên thì với mỗi khu vực thì bọn mình có chia ra từng công tắc riêng. Như ở đây là mình đang tắt hết đèn đi và chỉ để đèn đúng ở trên đảo bếp thôi. Thì mọi người có thể thấy là sẽ không ảnh hưởng gì đến khu vực ngồi phòng khách mà mẹ heo đang chill. Nhưng mà lại rất đủ ánh sáng để mình có thể thao tác và làm mọi việc ở trên đảo bếp. Cái đèn này của nhà mình ấy thì nó sẽ không có cái tấm tản sáng, cho nên là khi mà các bạn bật lên thì nó sẽ chỉ sáng ở cái khu vực mà các bạn mong muốn mà thôi. Chia công tắc ra nhiều như thế này thì với công năng của mỗi khu vực thì chúng ta sẽ có những cái ánh sáng nó khác nhau mà không ảnh hưởng tới các không gian khác. Việc phân chia công tắc như thế này thì sẽ làm cho căn nhà của các bạn trở nên sinh động hơn, đa dạng hơn về hình thức của từng không gian. Số lượng đèn thì vẫn chỉ từng đấy thôi, nhưng mà đem lại được rất nhiều cảm giác. Khi nào cần dùng nhiều ánh sáng thì sẽ bật tất cả đèn lên, còn không ý, thì từng khu vực sẽ có ánh sáng riêng biệt như thế này. Điều tiếp theo mà bọn mình muốn chia sẻ với mọi người ấy, đấy là không phải là sẽ không có khuyết điểm. Bây giờ mình đang ngồi này, thẳng một cái đèn nó đang chiếu thẳng vào mặt như thế này. Đây cũng là một cái hạn chế của cái loại đèn sinh hoạt này mà bọn mình sử dụng. Nó sẽ không có cái tấm tản sáng. Thì khi mà cái đèn nó chiếu rọi thẳng xuống như thế này này thì nó là một chiếc spotlight mọi người. Thì đôi khi nó sẽ tạo cảm giác là nó hơi khó chịu một chút. Nên là nếu mà khi mà ngồi cái sofa ấy, thì sẽ phải ngồi hơi sâu vào một chút như thế này để nó tránh cái ánh đèn nó đi. Cái việc này chúng ta hoàn toàn có thể chỉnh được. Bọn mình có chia sẻ ở vlog How Tour là nhà này là bọn mình không muốn động đến cái trần trong quá trình sửa nhà. Bọn mình giữ nguyên bản cái trần ban đầu.
Chính vì vậy là những cái vị trí đèn nó chỉ chám vào cái downline ngày xưa thôi, cho nên là nó không thể xê dịch quá là nhiều. Bọn mình ở trong cái hiện trạng là sửa trên cái hiện trạng cũ và lại còn làm việc ở nhà và cần ánh sáng mạnh nữa, cho nên là bọn mình cũng sẽ phải chấp nhận là gặp những cái nhược điểm như mà bố Kiên vừa có chia sẻ. Chiếc đèn này chỉ bị chói khi mà các bạn đứng dưới gần như là 90 độ và nhìn thẳng lên thôi. Còn nếu mà trong trường hợp mà các bạn nhìn chéo ấy, thì hoàn toàn là sẽ không thấy được cái đốm sáng ở trên trần. Đây cũng là một trong những cái tính năng chống chói của cái đèn này so với những chiếc đèn downline mà có cái tấm tàn sáng ở bên ngoài. Có một điểm nữa đấy chính là các bạn có nhớ căn nhà của mình ở Hà Nội ngày xưa không? Hồi đó thì bọn mình sử dụng đèn trần là đèn downline và có 3 chế độ màu, đấy là đèn vàng, trung tính và ánh sáng trắng. Khi mà mọi người làm nhà, mọi người sẽ nghĩ là khi nào mọi người thích cái chế độ nào thì mọi người sẽ thay đổi được, nó sẽ rất là linh động. Tuy nhiên là khi mà nó chỉ cần chập một cái thôi mọi người ạ, thì sẽ có đèn màu vàng, có đèn màu trắng, có đèn màu trung tính, nhìn cái trần của chúng ta rất là nham nhở luôn. Cho nên là các bạn cũng phải tính luôn là khi mà làm nhà là các bạn sẽ thích ánh sáng 3000K màu vàng giống như chúng mình, hay 4000K trung tính, hay là 5000K ánh sáng trắng. Thì mọi người cũng nên xác định luôn là khu vực nào, loại đèn nào, công suất nào để mà chúng ta lắp trên trần đồng nhất một loại đèn. Thì mình nghĩ rằng là như vậy thì nó sẽ hiệu quả hơn và nó cũng sẽ đỡ mệt hơn cho mọi người về lâu về dài. Nếu mà nói đến cái ánh sáng sinh hoạt mà chỉ nhắc đến những cái chiếc đèn trần thôi thì mình nghĩ là nó chưa đủ. Tại vì là trong cuộc sống ấy thì bọn mình sử dụng những cái chiếc đèn LED rất là nhiều. Đầu tiên là ở cái vị trí của nó thì mọi người có thể là đặt nó ở những cái vị trí ví dụ như là dưới tủ như thế này, để lúc mà mình có làm gì đấy ở trên cái phần đảo bếp này thì mình sẽ vẫn có đủ ánh sáng toàn cho cái khu vực này. Hoặc là ánh sáng ở dưới những cái khe của đảo bếp như thế này, khi mà mình tắt đèn đi chẳng hạn thì nó vẫn sẽ hiện ra được một cái line đèn ở trên bếp. Và cái ánh sáng đèn LED này nó cũng rất là sáng nhá mọi người. Cho nên là bọn mình nghĩ rằng là ở trong cái yếu tố ánh sáng sinh hoạt ấy thì mọi người nên bổ sung những cái ánh sáng đèn LED như thế này. Và có một cái kinh nghiệm nữa mà bọn mình muốn lưu ý với mọi người, đấy là khi mà mọi người làm đèn LED ấy, thì mọi người có thể tham khảo những cái đèn pin như này. Thứ nhất là nó có cảm ứng thì nó cũng đã tiện hơn rất là nhiều rồi. Và cái thứ hai là mình có thể tăng giảm cái cường độ sáng như thế này. Nếu như mà cái phần khu vực mà mọi người sử dụng cái đèn LED này nó thông với cả những cái khu vực còn lại, thì khi mà bọn mình mà có nấu nướng xong ấy, bọn mình buổi tối bọn mình có ngồi ở khu vực phòng khách ấy, mà bọn mình muốn cái ánh sáng ở khu vực bếp này nó dịu dịu thôi thì bọn mình có thể đi cho nó tối hơn một tí đi, thì khi mà mình có ngồi ở phòng khách thì mình cũng sẽ không cảm thấy là nó bị rực quá. Và những cái chiếc đèn LED ý, thì nó sẽ không chỉ có cung cấp nguồn sáng cho mình mà mọi người hoàn toàn có thể biến tấu nó để mà làm thành những cái chiếc đèn trang trí. Ví dụ như ở khu vực tivi này thì bọn mình có cái dải đèn LED ở phía trên và phía dưới như thế này, và có thể đổi màu được. Cái dải màu của nó thì rất là đa dạng. Và bây giờ thì bọn mình sẽ đến với cả một phần rất hay, đấy chính là đèn trang trí. Cái hệ thống LED này thì cũng rất là đơn giản thôi, nhưng mà mình thấy nó vô cùng là hiệu quả luôn. Cái LED này thì mình xài của TP-Link. Khi mà mọi người lên app ấy thì mọi người sẽ có thể điều chỉnh được màu. Đó, ví dụ như ở đây là đằng sau mình lấy là mình có thể điều chỉnh được các màu mà mình mong muốn. Bên cạnh cái độ màu mà mình mong muốn, ví dụ đây mình đang để màu đỏ đi, đây đỏ đậm này đi cho mọi người dễ nhìn ha, thì sẽ có thể dim được cái đèn này. Ví dụ đây hiện tại nó đang sáng 100% này, mình đang giảm nó xuống khoảng tầm 50%, 20%, 10%, 100%.
Đó, thì như thế này nó sẽ rất là linh động cho cái việc mà bạn muốn không gian phòng khách của bạn như thế nào. Cái LED này thì nó rất là rẻ thôi và nó cũng rất là phổ biến nữa, và cái app sử dụng ở trên điện thoại cũng rất là phổ biến, cho nên là mọi người có thể thử tham khảo để cho cái phần khung tivi của mọi người, hoặc là những cái chỗ nào mọi người muốn, ví dụ như là dưới ven giường hay là trong phòng ngủ này, hay là trong bàn làm việc này, đấy, được cái màu sắc hơn thì mọi người thử tham khảo loại này ha. Cá nhân bọn mình nghĩ đây là một cái khoản đầu tư không quá lớn, thậm chí là khá là rẻ, nhưng mà nó có thể mang lại được cái hiệu ứng cực kỳ cao. Như những cái giải màu mà vừa rồi bọn mình có cho mọi người xem ấy, thì cái ngôi nhà của mình nó sẽ sinh động hơn rất là nhiều. Hoặc là những cái dịp mà mọi người dẫn bạn bè đến chơi, hoặc là có những cái buổi tiệc thì mọi người có thể là làm cho nó biến đổi sinh động hơn. Nói chung là mỗi một giải màu thì nó sẽ mang đến một cái căn phòng với những cái vibe rất là khác nhau, cho nên là bọn mình thấy cái này khá là hay, mọi người có thể tham khảo nhé. Ở ngay cái khu vực ra vào thì bọn mình cũng có một cái cặp đèn trang trí. Cái này thì nó sẽ là cái đèn để chiếu vào cái tranh ở đây, bởi vì ngay từ lúc mà bọn mình thiết kế nhà thì bọn mình đã hình dung ở đây sẽ có một cái bức tranh. Và bức tranh này thì bọn mình cũng đang sử dụng cái bức tranh ở nhà cũ thôi. Bọn mình phát hiện ra là tìm đèn chiếu tranh, đèn trang trí kiểu đèn tường ấy, đèn sảnh, nó rất là khó mọi người ạ. Nó không có quá nhiều sự lựa chọn như những cái chiếc đèn trang trí khác. Thực ra thì để mà nói về kiểu hình dáng thì bọn mình khá là thích, tại vì trông nó cũng đơn giản thôi. Tại vì mình không muốn là cái chỗ này nó bị những cái đèn nó cầu kỳ quá. Thì nếu mà sau này mình có tìm được cái bức tranh mà nó ưng ý hơn thì mình muốn là chủ đạo của nó sẽ là tập trung nhìn vào bức tranh thay vì nhìn cái đèn. Lúc ban đầu cái ánh sáng của cái đèn này nó là một cái ánh sáng, để cho mọi người dễ hiểu thì nó là ánh sáng kiểu tam giác ấy, nó sẽ chỉ có dọi vào chiếu tam giác và chiếu bức dọi tranh vào này thôi. Nhưng mà sau đấy thì cái đèn này nó bị cháy, bọn mình phải đi mua hai cái bóng khác để thay vào, thì nó bị cái ánh sáng nó như thế này mọi người ạ. Nó bị thẳng, mọi người vặn cái tấm tản sáng ở bên ngoài đi thì chúng ta sẽ thay cái bóng ở bên trong. Đấy, nhưng mà tuy nhiên là bọn mình không tìm được cái loại bóng, tại vì là cái đèn này như vậy đặt Shopee, nhưng mà từ Shopee nước ngoài về. Nếu mà sau này mà mình có tìm được cái phương án nào mà nó hay ho hơn thì mình sẽ thay thế. Nhưng mà hiện tại thì bọn mình thấy khá là ok. Bố cùng mẹ chỉnh nó ngang nhé. Nó cũng nhẹ nhàng ấy. Nó cũng nhẹ nhàng. Đây, nếu mà mình làm như thế này thì nó sẽ là hắt sang hai bên. Còn nếu như mình muốn nó chiếu tập trung vào cái bức tranh của mình thì mình sẽ chiếu nó vào như thế này. Bọn mình có một chú cá ở đây, đây là xiêm. Thì tại vì nếu như cái ánh sáng ngày xưa ấy, thì nó lại có một cái nhược điểm, đấy là hai cái sáng ấy nó sẽ chiếu trực tiếp dọi vào đây thì nó sẽ bị chói xiêm. Nên là thành ra bây giờ cái ánh sáng này nó lại phù hợp mọi người ạ. Nếu như mà mọi người có biết đến cái nhà hát con sò Opera ở Sydney thì đây chính là một tác phẩm thiết kế của nhà thiết kế. Tên nhà thiết kế này là ở Đan Mạch ấy, cho nên bọn mình không biết có chính xác không. Tên là John Utzon. Và trên này thì sẽ có chữ ký của ông ấy luôn. Khi mà ông thiết kế nhà hát con sò Sydney thì rơi vào năm 1950, 1960 ấy, nhưng mà tuy nhiên thì cái tác phẩm này nó là một trong những cái tác phẩm chiếu sáng hiếm hoi của ông và được giới thiệu khá là muộn khi ông đã ngoài 80 tuổi mọi người ạ. Mọi người nhìn thấy không? Nếu mà mọi người nhìn nghiêng 90 độ thì nó sẽ là kiểu xếp lớp giống như là nhà hát con sò. Chiếc đèn này của bọn mình thì có tên là Concert B3 White. B3 tại vì là chiếc đèn này của bọn mình là một chiếc đèn có đường kính là 55 phân. Ngoài ra thì nó có cả phiên bản P1 thì nó sẽ rơi vào khoảng tầm 30 mấy phân, cái sẽ nhỏ xinh hơn. Hình như là hồi đấy mình đi xem cũng chỉ có một cái size này thôi. Đúng rồi. Nên là mình cũng chỉ có một cái lựa chọn này thôi. Nhưng mà thực sự ý là cái đèn này là một trong những cái đèn mà bọn mình thấy rất ưng ý và kiểu mê ngay từ lần đầu tiên nhìn thấy. Khi mà nó là thiết kế tròn như này thì nó cực kỳ mềm mại, nó sẽ cân đối hài hòa lại với tất cả những cái đồ nội thất ở trong nhà mình. Và có một cái điểm nữa mà mình cực kỳ thích, đấy là mọi người có thể nhìn thấy cái thiết kế đèn này để khi mà mọi người ngồi sinh hoạt ở dưới xung quanh cái đèn này ngước lên thì mọi người sẽ không hề bị chói mắt. Không hề bị chói mắt, không nhìn thấy cái bóng đèn để làm cho mọi người chói mắt, mà nó chỉ le lói qua các cái khe này thôi. Đó, mọi người nhấc ra thì mọi người sẽ nhìn thấy cái bóng đèn ở bên trong này. Cái chụp này thì nó bằng nhôm, được sơn mờ, ở đây là sơn mờ màu trắng và có cái
khuếch tán ánh sáng mọi người. Cái khuếch tán ánh sáng thì bằng chất liệu là polycarbonate, thì mọi người có thể thay cái bóng ở bên trong cũng rất là đơn giản. Ở đây nó sẽ có 4 cái lớp hình nón này, 1 này, 2, 3 và cái 4. Đó là cái mà mình đang cầm đây. Chiếc đèn này thì là của thương hiệu Fit Function. Thì Fit Function thì quá là nổi tiếng với rất là nhiều những cái tác phẩm đèn đẹp rồi. Khi mà nhìn chiếc đèn này lần đầu tiên cái là bọn mình mê luôn. Đấy, mọi người cài lên lại như thế này là xong, không hề chói mắt luôn mọi người ạ, rất là dễ chịu. Với nguyên bản của cái chiếc đèn này thì nó là một cái ánh sáng vàng 3000K thôi. Thế nhưng mà trong quá trình sử dụng ấy thì bọn mình đã biến tấu nó, đấy là bọn mình đã thêm cái ánh sáng thông minh vào và nó có thể biến đổi thành nhiều màu sắc. Chắc là ở trong những cái thước phim trước thì mọi người có thể nhìn thấy là nó đã biến đổi được sang màu đỏ, màu xanh, màu hồng, màu tím. Nói chung là dải màu khá là phong phú và nó làm cho cái chiếc đèn bọn mình nó trở nên sinh động hơn. Nó cũng làm cho cái căn phòng bọn mình nó chuyển vai liên tục ấy. Đấy là một cái điều mà mọi người cực kỳ thích. Mọi người muốn chuyển màu như vậy thì mọi người thay cái bóng ở bên trong đèn nhé. Ở đây thì thật ra là bọn mình chỉ thay cái bóng thông minh ở bên trong đèn thôi của EasyBit. Đấy, hoặc là mọi người có thể chọn bất kỳ cái hãng nào mọi người muốn và thay bóng cũng rất là đơn giản. Thật ra tại vì vlog này là vlog về những chiếc đèn cho nên là mình sẽ ưu tiên máy quay chỉnh làm sao để nó được những cái chiếc đèn này lên hình được đẹp nhất, cho nên bọn mình có sẽ hơi tốn một chút. Riêng về không gian này chỉ để chiếc đèn này thôi tại vì nó quá là đẹp đi. Chiếc đèn mà bọn mình vừa giới thiệu thì cũng là màu trắng, thì chiếc đèn kia bằng nhôm, và chiếc đèn này mọi người ạ hoàn toàn là bằng thủy tinh. Nó thủy tinh từ cái trao đèn này cho đến cái phần chân đèn ở đây, chỉ có một chút cái phần đế cuối cùng này thì là bằng kim loại thôi. Chiếc đèn này thì đến từ thương hiệu Fontana, một trong những thương hiệu đèn rất là cao cấp của Ý, và bản thân Fontana cũng là một trong những thương hiệu mà vợ chồng mình rất là thích. Chiếc đèn này thì được ra đời vào năm 1954 bởi một nhà thiết kế rất là nổi tiếng về thủy tinh người Pháp có tên là Marc Ingrand. Ông có cho ra chiếc đèn này với phương pháp là bằng thủy tinh thổi mờ. Cái thủy tinh thông thường thì nó sẽ bị nhiễm cái ánh sáng xanh, nhưng mà chiếc đèn này thì mọi người sẽ nhìn thấy là không có nhiễm một chút ánh sáng xanh nào cả. Chiếc đèn này thật ra là ban đầu không phải là tên là Fontana đâu, mà có tên là 1853. Sau này thì nó được đổi tên thành Fontana luôn để mà tưởng nhớ cũng như là tỏ cái lòng thành kính với cái người master, với cái người mà đã làm ra chiếc đèn này. Có một cái đặc biệt nữa là nó có 3 bóng đèn, thì có thể mở ở bóng đèn trên đỉnh này. Đó, thì nó sẽ sáng tản đều ra như thế này. Cái thứ hai là nó ánh sáng ở cái trao, và cái thứ ba đó là ánh sáng ở cái phần chân đèn như thế này. Chiếc đèn này thì các bạn có thể mở cả 3 bóng, hoặc là các bạn có thể mở 1 trong 3, hoặc là có thể mở 2 trong 3, tùy vào cái không gian mà mọi người muốn là cái ánh sáng của cái đèn này nó chiếu sáng như thế nào. Đấy là một trong những cái điểm mà bọn mình kiểu bị ấn tượng cái đèn này. Tại vì nếu mà nhìn về kiểu sáng ở bên ngoài ấy, so với cái giá trị của chiếc đèn thì nó không hẳn là wow lắm. Nhưng mà tại vì nó càng thiết kế đơn giản và thì nó càng tôn lên được cái ánh sáng mà nó mang lại. Đấy, như lúc nãy bọn mình có nói với mọi người là nó có 3 cái bóng đèn và mình hoàn toàn là có thể cháo, tức là mix rất là nhiều những cái kiểu ánh sáng với nhau tùy theo cái nhu cầu mình sử dụng. Lúc mà mình muốn nó sáng trưng lên cái góc đấy thì mình sẽ bật full, còn nếu mà mình muốn kiểu như là hắt trần như thế này đó, cho nên là thành ra mình mới nói với mọi người là cái vị trí đặt chiếc đèn thì nó cũng sẽ làm tôn lên cái đèn rất là nhiều. Và đặc biệt thì cái đèn này mọi người có đến tận 3 size để cho mọi người có thể lựa chọn. Size của nhà mình thì sẽ là size lớn nhất, và cái này cũng là một trong những cái mẫu đèn bán chạy nhất của hãng luôn. Và cái này thì nó phù hợp với rất là nhiều những phong cách nhà. Như bọn mình thì là mid-century thì bọn mình thấy là nó khá là hợp, tại vì là những cái đồ nội thất xung quanh bọn mình thì nó đã mang rất là nhiều những cái màu sắc kiểu rực rồi, cho nên là những cái chiếc đèn mà nó càng trơn màu như thế này thì cái vẻ đẹp nó càng được tôn lên ý. Khi mà bọn mình làm cái quang này thì bọn mình cũng phải tính luôn cái chiều cao của cái quang này là bao nhiêu đó, để mà khi mà cái đèn này nó bật lên nó cái ánh sáng nó tạo ra và nó tạo thành những cái bệ như thế này. Và tại vì nó quá là đẹp, nó quá là trang nhã đi, cho nên là bọn mình chọn một cái vị trí là ở ngay bên dưới tủ thờ như thế này. Đấy, nguyên một chiếc đèn rất là đẹp, rất là kiểu như là được đóng khung ấy. Đúng rồi, được đóng khung. Đến tối thì bọn mình chỉ cần bật chiếc đèn này và chiếc đèn trần này thì là bọn mình đã đủ cái nguồn sáng ở đây rồi. Đó, thế nên là ở trong không gian phòng khách thì sẽ có 2 cái chiếc đèn này là 2 cái đèn mà chủ lực nhất trong cái không gian này. Tiếp theo thì sẽ đến một cái đèn mà chồng mình bảo là cái đèn này là mình phải đích thân mình giới thiệu. Cái chiếc đèn này được tặng vào dịp 20 tháng 10 cách đây khoảng 2 năm. Và đây là cái chiếc đèn mà bố Kiên đã tặng mình vào cái dịp năm đấy.
Mình chỉ nhớ là năm đấy vào dịp 20 tháng 10 thì kiểu mình bị ốm hay sao á. Thế xong rồi chồng mình thấy mình ốm quá, chồng mình không hiểu sao lại thấy vợ ốm nhưng mà không tặng quà hôm đấy, xong rồi hôm sau mới tặng. Đấy thì lúc đầu ấy mà mình nhận được cái chiếc đèn này thì mình cũng kiểu nghĩ là nó không có quá là hợp cái style của mình tại thời điểm đấy. Nhưng mà càng dùng thì mình lại càng thấy là mình rất thích cái đèn này mọi người ạ. Tại vì là nó đặt ở trong bất cứ một cái không gian nào mình đều thấy là nó có một cái vẻ đẹp mà không lẫn đi đâu được. Và cái đèn này thì có tên là Bonjour Versailles. Đây là một cái thiết kế của người Pháp kết hợp với cả Flos. Và cái đèn này ra đời vào năm 2015, tức là cách đây khoảng tầm 10 năm. Cái đèn này thì nó sẽ có rất là nhiều cái phiên bản. Thứ nhất là bằng cái chất liệu nhựa tổng hợp, hoặc là sẽ bằng pha lê kết hợp với cả baccarat. Cái chất liệu như thế nào thì nó cũng sẽ đi với cái giá tương xứng như thế. Cái này thì bọn mình sẽ là bằng nhựa tổng hợp thôi, cho nên là giá của nó cũng sẽ mềm hơn. Và cái này thì nó cũng sẽ có một cái phiên bản là ở đây thì nó sẽ là bằng nhựa trong suốt hết. Trên này sẽ là một tấm kim loại kết hợp với cả những cái gọi là cái nếp gấp vải ở đây này. Nó làm cho cái đèn này nó mềm mại hơn rất là nhiều và cái ánh sáng nó được tản đẹp hơn. Một cái điều mà mình muốn bật mí với mọi người đấy là phải dùng khoảng độ cỡ hơn 1 năm thì mình mới phát hiện ra là nó dimmer được. Đây, mình sẽ cho mọi người xem lúc mà nó tắt trước đã nhé. Lúc nó tắt thì nó sẽ như thế này. Trong thiết kế của nó thì tối giản nhưng mà cực kỳ là sang trọng. Đây là lúc mà nó sáng nhất. Và sau đấy thì mình có thể đi. Nó có thể sáng từ 10% cho đến 100%. Đây là lúc mà nó ở trạng thái 10%. Còn bây giờ nó sẽ lên 100% như thế này. Đây cũng là một cái điều mà bọn mình cảm thấy nó cũng là một cái kinh nghiệm mà bọn mình muốn lưu ý với mọi người khi mà mọi người mua đèn thiết kế. Tại vì là nếu như mà mọi người mua những cái ánh đèn nó có dimmer như thế này thì nó sẽ rất là tiện trong cái quá trình mình sử dụng. Những cái lúc ấy mà mình dùng nó làm trang trí mà nó bị sáng quá thì nó cũng sẽ làm mất đi cái độ chill của cái không gian đấy, đúng không? Thì mình có thể đi như này vào buổi tối. Đó, mình đi như thế này thì nó sẽ rất là dịu và nhẹ nhàng. Cái này mà mình mua ấy thì mình cũng rất là thích về cái việc mà mình mua nó trong hoàn cảnh nào và mình tìm thấy nó trong hoàn cảnh nào thì nó sẽ làm cho mình có cái kỷ niệm về cái đèn đấy hơn. Cái này thì nếu như mọi người đã xem cái vlog mà bọn mình house tour nhà ấy thì bọn mình cũng đã có nói qua với mọi người rồi, nhưng mà mình sẽ vẫn muốn nhắc lại với những bạn nào mà mọi người chưa xem vlog đấy. Đấy là khi mà bọn mình thiết kế cái layout để sửa nhà ấy thì tại cái thời điểm đó là mình cũng chưa có hình dung ra là mình sẽ trang trí các thứ như thế nào đâu. Mình quyết định là mình sẽ đi xem những cái đồ trang trí nội thất trước và mình sẽ quyết định đến cái thiết kế cuối cùng. Và lúc mà mình nhìn thấy cái đèn này và nhìn thấy cái gương đỏ này thì mình đã nghĩ ngay đến việc rằng là chắc chắn là cái bộ đôi này phải ở nhà mình và đi liền với nhau. Thành ra là ngay hôm đấy sau khi mà xem về thì mình đã gửi cho bên anh chị thiết kế và mình gắn hai cái đèn này ở cái vị trí đấy và bảo là nói chung là đây sẽ là cái trung tâm của cái thiết kế lần này. Tại vì là mình cảm thấy là nó mang được cái hơi hướng mid-century rất là rõ. Và cái đèn này thì mình nghĩ rằng cũng không phải là một cái dáng đèn phổ biến. Có khá là nhiều bạn đã hỏi bọn mình là mua cái đèn này ở đâu. Nhưng mà cái đèn này thì mình cũng có lẽ là mình cũng tự tin là nó cũng không có quá phổ biến ở Việt Nam. Rất là ít nhà có. Và đến khi mà bọn mình mua cái đèn này thì bọn mình đọc và tìm hiểu về nó thì bọn mình cũng thấy nó có mang một câu chuyện rất là hay. Chiếc đèn này thì là của hãng Kundalini, là một trong những thương hiệu rất là nổi tiếng về nội thất của Ý, thiết kế bởi một nhà thiết kế sinh ra ở Milan tên là Guglielmo Vercini. Thì cái chiếc đèn này thì khi mà mọi người nhìn thấy thì mọi người sẽ tưởng tượng ngay ra đây là phần đầu này, đây là phần thân này. Đó, và ở dưới này là chân. Chiếc đèn này thì cao 2 mét, như ở đây là mình cao 1m8 là nó sẽ cao hơn của mình khoảng 20 phân. Có một cái điểm đặc biệt là mọi người sẽ nhìn thấy là nó làm được đan chằng chịt thủ công từ rất là nhiều những cái sợi thủy tinh. Vì nó được đan thủ công ấy cho nên là hầu như là không chiếc đèn nào sẽ giống chiếc đèn nào nhé mọi người. Cái mẫu ETA này thì nó có khá là nhiều màu, như nhà mình đây là màu trắng này. Ngoài ra thì mình biết là nó có cả màu bạc này, màu hồng này, màu cam, màu đỏ, màu xanh lá cây. Đấy, nhiều lắm. Và chiếc đèn này thì được ra đời vào năm 1996. Cái bóng ở trên phần đầu này thì nó sẽ có cái đuôi xoáy E27 và có công suất là maximum là khoảng tầm 21W. Còn ba cái bóng này là đuôi xoáy E14 và có cái mức công suất tối đa là 6W. Thì chiếc đèn này cũng dim được nhé mọi người. Đây cũng là một cái điểm mà mình cực kỳ thích ở cái đèn này.
Đấy là nó có thể dimmer được cái độ sáng của nó. Đây là tắt này, đây là bật này. Đấy, ngoài ra thì nó sẽ có một cái dây trượt để mà dim lên. Đó, dim xuống. Đó. Chiếc đèn này thì thật ra là quay lên khá là khó, tại vì là cái ánh sáng này nó bị nháy nhiều hơn so với những cái đèn khác. Cho nên là mình cũng cố gắng chỉnh làm sao mà đẹp. Nếu mà mọi người nhìn qua hình thì mọi người sẽ nhìn thấy rằng là những cái điểm nào mà nó không có đèn ấy, đây này, nó sẽ tối mà nó sẽ sáng như kiểu như là con mắt đang nhìn này, phần thân, phần bụng ấy, với cả phần chân. Đó. Nói chung là hôm nay quay vlog thì lại càng nhìn lại càng thấy tâm đắc cái đèn này. Lúc mà nhìn mới đầu ấy thì cảm giác là cái hình dạng của nó hơi kỳ dị một tí, và trông cái chất liệu của nó thì cũng không có quá là đặc sắc, bởi vì nhìn từ ngoài thì bọn mình cứ nghĩ là nó là làm bằng nhựa cơ. Và bọn mình đã đi về, bọn mình quyết định là bọn mình không mua nữa. Mà hôm đấy là nó chỉ còn có đúng một chiếc đèn này là chiếc đèn kiểu đang được trưng bày ở tại showroom thôi, và không có hàng mới. Cho nên là bọn mình đã suy nghĩ rất là nhiều, một cái giá tiền như thế mà lại phải kiểu mua một cái đèn mà nó bị trưng bày ở ngoài lâu ấy, tức là nó không phải là hàng mới ấy. Thì mình khá là suy nghĩ và bọn mình đã đi về. Và khi mà tìm hiểu thế là bọn mình bắt đầu thấy thích dần, nhưng mà cũng không có ý nghĩ là sẽ mua. Và sau hôm đấy thì bố Kiên chồng có đặt Anh Nam ở Roger Boboy. Hôm đấy thì anh Nam có liên hệ với cả bố Kiên, như là bọn mình thích cái đèn này đúng không, và nếu mà bọn mình thích quá thì anh có thể discount cho bọn mình một chút xíu. Và lúc đấy thì kiểu như là cảm giác như là cái duyên với cái đèn này nó vẫn chưa hết ý. Thế là bố Kiên quyết định là bố Kiên sẽ mua. Nhưng mà lúc đấy thì mình không hề biết đến cái hôm đấy như là đang lắc nội thất rồi, xong rồi chồng mới gọi vợ xuống nhận. Và lúc đấy kiểu ôi, nói chung là mình kiểu cảm thấy rất là thích luôn ý, kiểu cảm giác như là mình đến lúc mà cái đèn này nó đặt ở trong nhà mình thì mình mới cảm giác là nó thực sự rất là xứng đáng được ở đây. Cái vị trí mà nó để ở đây cũng kiểu siêu hợp luôn ấy. Nếu mà nói về một trong những chiếc đèn nào mà nó mang tính nghệ thuật nhất trong nhà mình thì nó là chiếc đèn này. Nó nghệ thuật từ kiểu dáng, từ chất liệu, từ cái texture, từ mọi thứ. Và nếu mà có dịp mà tới Ý thì bọn mình cũng muốn qua Kundalini một lần, tại vì là nếu mà bạn nào thích về hội họa, thích về điêu khắc thì mình nghĩ rằng là đèn của Kundalini cũng sẽ rất là phù hợp. Thành ra là mỗi lần mà nói về chiếc đèn này thì mình khá là hào hứng với mọi người. Nhưng mà tuy nhiên là đây vẫn chưa phải là chiếc đèn cuối cùng, bọn mình vẫn còn một vài những chiếc đèn khác mà bọn mình rất là muốn chia sẻ với mọi người. Mình sẽ đi tiếp nhé. Tiếp theo sẽ là một trong những chiếc đèn mà bọn mình cũng mua cũng rất là lâu rồi, từ ngày bọn mình mới chuyển vào Sài Gòn. Hồi mà chuyển vào Sài Gòn thì bọn mình mua hai chiếc, một là chiếc P3, Concert P3 và một chiếc nữa là chiếc này. Chiếc này thì là của Louis Potion. Chắc là nhiều bạn cũng biết và nhìn thấy chiếc đèn này rồi. Chiếc đèn này thì nó có nhiều màu lắm mọi người ạ. Nó cũng sẽ bằng nhôm nhé. Đó, nó bằng nhôm và cái này nó rất là nhẹ. Cái này thì thay bóng các thứ dễ lắm. Đây này, đấy, mọi người chỉ cần xoáy vào cái đuôi nâm châm như thế này là ở trên là chúng ta có thể thay bóng ở bên trong. Chiếc đèn này thật ra là cũng là bóng exhibit đấy mẹ. Và mình cũng có thể đổi màu giống như chiếc đèn ở phòng khách. Cái này thì rất là nhẹ, như mọi người có thể nhìn thấy là mình vừa tháo rất là nhẹ. Thì chiếc đèn này là một chiếc đèn mà mình nghĩ rằng là để trong không gian nào nó cũng sẽ rất là xinh. Nó có nhiều size. Cái size này của bọn mình là nó là size khoảng tầm 40 phân. Nó có những cái size nhỏ ấy mà mọi người có thể nằm đèn thả. Đợt mà bọn mình sửa nhà đợt này là bọn mình đang nghĩ đến việc là hay là kiểu như là đèn bếp. Ngày xưa thì bọn mình có mấy cái đèn thả ở chỗ bếp ấy. Thì bọn mình đã tính đến việc là hay là bọn mình mua 3 cái đèn Louis Potion này size nhỏ để mà bọn mình trưng ở đó. Nhưng mà bọn mình nghĩ rằng là trong một cái không gian như thế này quá nhiều đèn thả thì nó sẽ không hợp. Mô phỏng cho mọi người đúng nhá, khi mà mình ngồi xuống bàn ăn ấy thì mình ngồi nói chuyện thì chắc chắn là mình sẽ phải ngước lên. Mà nếu như mà mình nhìn thấy được cái bóng đèn ở trong cái đèn ấy thì mình sẽ rất là dễ bị lóa mắt. Thì cái đèn này nó cũng sẽ không bị nhìn hẳn thấy cái bóng. Đó, có nhiều gia đình thì mọi người sẽ lựa chọn là những cái kiểu treo đèn thủy tinh nhìn xuyên thấu được. Nhưng mà nếu mà ở những cái vị trí mà mình hay phải ngồi dưới cái đèn để mà ăn uống nói chuyện thì mọi người, hoặc là ngước lên nhìn trên cái tầm nhìn cao ấy, thì mọi người hãy lưu ý đến cái đấy nhá. Mình sẽ nói luôn đến cái đèn đằng sau. Đây, cái đèn đằng sau này có tên là Bilia. Chiếc đèn này là tên là Bilia thì mọi người có thể nhìn thấy đây. Nó là một cái trụ hình nón ở bên dưới. Đó, và cái trụ này thì được làm bằng kim loại.
Cái trụ này thì nó là mạ nhé, thì nó sẽ có 4 màu là màu silver, màu gold, nhà mình đây là màu gold, màu rose gold, màu vàng hồng và màu đen, kim loại đen. Ở trên này thì nó sẽ là thủy tinh. Một trong những cái đặc điểm rất là hay của chiếc đèn Bilia này là mặc dù là cái phần chóp nón ấy nó gần lên đến đỉnh rồi, nhưng mà nó vẫn đỡ được cái quả cầu. Cái này thì rất là dễ sử dụng, dễ xài. Và ở dưới này thì nó có 3 cái chân, 3 cái vít để mà nó đỡ cho cái đèn này. Mọi người mà muốn thay bóng thì thay cũng rất là đơn giản, là mọi người vít 3 cái vít này ra thôi, sau đấy thì mọi người thay cái bóng ở bên trong. Chiếc đèn này thì nó có một cái đặc điểm nữa là nó cũng có thể đi ngược. Đó. Đây là tối nhất, còn đây là sáng nhất. Chiếc Bilia này nếu mà mọi người bật riêng nó trong một không gian ấy, nhiều khi nhìn nó như là một cái hành tinh, nó lơ lửng. Nó rất là đẹp luôn. Chiếc này thì dễ xài, dễ sử dụng và mọi người để đâu nó cũng đẹp. Lúc mà bọn mình thiết kế lại nhà ấy thì bọn mình đã nghĩ ngay là nó cần phải đặt được cái vị trí này. Trông nó đơn giản thôi nhưng mà nó sẽ tôn lên được cái vẻ đẹp của cái đèn. Và một cái lưu ý mà bọn mình muốn nói với mọi người đấy là những cái chiếc đèn mà nó càng đơn giản thì tính ứng dụng của nó càng cao. Và nói đến sự đơn giản thì chắc chắn là không thể kể đến được những chiếc đèn của Okayo. Và bọn mình sẽ nói đến những chiếc đèn này nhé. Khi mà mình sửa nhà thì đây là một trong những chiếc đèn cuối cùng thì là bọn mình đặt về mất khoảng gần 2 tháng. Chiếc đèn này thì trong vlog house tour thì mình đã nói rồi đó, là ở đây thì bọn mình có một cặp là bọn mình để ở cái khung cửa sổ như thế này. Khi mà mọi người nhìn trực diện theo cái góc nhìn của mọi người qua camera ấy, thì bóng đèn ở bên trong ấy, nó như một cái mặt trăng lơ lửng ở trong một cái quả cầu thủy tinh. Quả cầu thủy tinh này thì nó như kiểu ombre mọi người, nó sẽ có trắng gương, và nếu mà mọi người nhìn nghiêng thì mọi người sẽ thấy cái hiệu ứng ombre, nghĩa là nó đổ màu dần dần. Sẽ có một cái điều đặc biệt đấy là kể cả lúc nó bật hay là lúc nó tắt thì nó cũng đều rất đặc biệt. Đúng rồi. Lúc nó bật thì nó sẽ như là một cái vầng trăng lơ lửng, nhưng mà khi nó tắt đi thì nó sẽ giống như là một cái quả cầu thủy tinh ấy. Và mình nhìn vào mình sẽ nhìn thấy được những cái gương cầu lồi ở đây phản chiếu hết cả cái căn nhà của mình ở trong này. Chiếc đèn này thì bọn mình mua của Alice Lighting, một trong những đơn vị mà phân phối độc quyền Okayo tại thành phố Hồ Chí Minh. Tức là cái mẫu đèn đầu tiên mà bọn mình ấn tượng đấy là cái đèn Luna Scura này. Nói chung là nó chỉ để ở trong cái bức tường trắng thôi, nhưng mà phải nói là nó quá là đẹp đi, cái ánh sáng của nó quá là đẹp đi. Đợt đấy là người ta để 3 size. Nó rất là đơn giản nhưng mà nó đẹp thực sự mọi người ạ. Kiểu khi bọn mình bước vào cái không gian đấy thì bọn mình rất là bị ấn tượng với cái đèn này. Bọn mình cũng suy nghĩ rất là nhiều, tại vì là thứ nhất là cái giá của nó cũng tương đối cao, cái thứ hai là thời gian order thì cũng lâu. Tại vì lúc đấy người ta có hẹn với mình là chưa chắc chắn thời gian, tại vì khi mà bọn mình order thì bên Đức họ bắt đầu làm. Đúng rồi. Cái này cũng hay, có nghĩa là khi mà mình đặt hàng thì người ta chuyển cái đơn hàng của mình sang bên Đức, thì lúc đấy thì chính hãng ở bên Đức sẽ gửi cho mình một cái email, cho email cá nhân của mình là kiểu đó xác nhận đơn hàng là bạn làm đặt cái đèn nào, cái này lúc đấy họ mới sản xuất. Cho nên mình rất là yên tâm về cái việc là không phải là đèn nhập ở đâu hay là như thế nào. Tự nhiên mình bị ấn tượng với cái đèn đấy quá và mình nghĩ là chỉ có cái đèn đấy đặt ở vị trí này thì nó mới hợp thôi. Nhưng mà nói thật với mọi người là lúc mà bên đội kỹ thuật lên đèn lắp ấy thì bọn mình bảo là đây đúng là một cái quyết định cực kỳ sáng suốt, bởi vì là nó quá hợp và nó làm cho cái không gian ở đây nó sang trọng và nó sẽ là một phong cách hoàn toàn khác đấy. Nó tinh tế hơn rất là nhiều, nó sang trọng hơn. Mình có thể chỉnh cái nhiệt độ màu, ánh sáng ở trên app của hãng luôn. Mọi người có thể giảm hẳn nó xuống 2700K thì nó sẽ vàng hơn nữa, hoặc là mọi người có thể tăng nó lên 4000K thì mọi người sẽ thấy là nó trắng như thế này. Đấy, thì bây giờ mình sẽ giảm từ từ để cho mọi người thấy nhé. Chiếc đèn này thì nó sẽ sử dụng một cái công nghệ, đấy là công nghệ Fireball, là một trong những cái công nghệ độc quyền của hãng Okayo này dành cho chiếc đèn này. Đấy, mọi người sẽ trên hình mọi người sẽ nhìn thấy là dần là nó sẽ vàng dần. Như mình thì mình sẽ thích là nó ở cái nhiệt độ đèn này. Đây là 2007, dimmer được nó nữa. Ví dụ như đây là tắt này, mọi người tăng lên khoảng tầm 10% trên điện thoại, nó sẽ như thế này. Đó, 50%, 100%. Đấy. Có lẽ là khi mà nhìn ở trên hình thì mọi người sẽ chỉ nhìn thấy được cái việc mà nó giảm sáng tối thôi, nhưng mà ở ngoài thực tế thì cái việc mà nó tăng sáng, giảm sáng nó sẽ làm cho cái chiếc đèn này nó biến đổi hoàn toàn luôn. Lúc mà mình tắt kiểu
mờ mờ nhẹ nhẹ như này thì cái hình dáng của cái đèn nó lại khác nhé. Tại vì cái này mình nghĩ là khi mà lên video như mình đang nhìn qua màn hình ấy, thì nó không có lột tả rõ được, nhưng mà ở ngoài thì nó rất là rõ. Nhìn nghiêng cái màu nói chung là rất đẹp. Mình cũng thích nó khi mà nó tắt đi, mình có thể ban ngày khi mà mình không bật nó thì nó như là một cái quả cầu lồi ấy, mình nhìn thấy được cả nhà mình ở trong cái đèn này luôn mọi người ạ. Nói chung là rất thích. Cái này thì sẽ dẫn mọi người vào trong phòng ngủ của mình nhá. Đây là một chiếc đèn cực kỳ là thú vị. Chiếc đèn Sento này là một trong những chiếc mà được nhiều người hỏi nhất. Rất nhiều người hỏi là cái đèn hoàng hôn này của bọn mình mua ở đâu. Thoạt nhìn ý thì mình thấy là nó rất là đơn giản, nhưng mà nó có rất nhiều những cái tính năng để mà mình có thể khám phá và trải nghiệm nó. Ở đây thì bọn mình chọn hai sắc màu này thì nó sẽ mô phỏng gần giống như với cả cái ánh sáng của hoàng hôn, và nó sẽ ảnh hưởng đến cái nhịp sinh học của mình. Tức là nếu mà đến tầm chiều tối cũng là cái lúc mà bọn mình sẽ sử dụng đến phòng ngủ, bọn mình bật cái ánh đèn này lên thì nó sẽ làm cho cái nhịp sinh học của mình nó được điều độ hơn. Tức là ở cái trạng thái là tắt nguồn để mà xong cái ngày làm việc thì bọn mình sẽ biết là đã đến cái lúc mà mình cần được phải nghỉ ngơi. Có rất là nhiều người thì sẽ sử dụng nó để trong những cái không gian kiểu như là trang trí ngoài phòng khách, nhưng mà khi bọn mình nghĩ rằng là nếu mà để nó ở phòng ngủ thì nó cũng khá là hợp lý, vì nó vừa có cái ánh sáng như mình vừa nói mà nó lại rất là linh động trong cái vấn đề sử dụng. Thứ nhất là nó sẽ có một cái tay cầm ở đây để cho mình có thể di chuyển ánh sáng đến tận 360 độ. Đó có nghĩa là mình có thể biến tấu được cái ánh sáng này để mà đó, và một cái nữa đấy là nó có thể dim được nha. Nhưng mà đi vào đây là đi bằng cảm ứng. Đúng, nó đi bằng cảm ứng như này. Đấy, mình chỉ cần để tay ở gần thôi, ở trên hay ở dưới cũng được, thì nó sẽ bắt đầu sáng dần lên. Và đấy kiểu như là kiểu như là khi mà mình xoay nó ở bất cứ một cái góc độ hoặc là chuyển cái dải màu của nó thôi thì cái phòng ngủ của mình nó cũng đã được thay đổi cái vibe đi rất là nhiều. Nó đánh lên trần các thứ cũng rất là khác. Cái đèn này nó còn hay một cái nữa là ngoài cái việc là chỉnh được bằng app giống như cái Luna ngoài kia ra, thì cái này nó còn thể chỉnh bằng cảm ứng. Nó cũng là một cái công nghệ rất là hay áp dụng trên chiếc đèn này. Ở trên mọi người có thể nhìn thấy chiếc đèn này nó có hai mặt đúng không? Bây giờ này mình để tay một cái mình rút ra, nó rất là nhạy luôn. Vấn đề là mọi người mở tắt ở mặt nào của nó cũng được nhé, mặt trên hay mặt dưới đều được. Đó, xong rồi thậm chí là mặt trên này. Đấy, mọi người để tay, giữ tay ở trên cái mặt đèn thì nó sẽ dim sáng tối. Và cái đèn này nó còn có hay ở một điểm nữa là mọi người để đèn tay trên dưới như này này, mọi người bỏ tay ra, mọi người sẽ thấy nó nháy một cái, thì mọi người ở trên là mọi người tắt trên, mọi người ở dưới là mọi người tắt dưới, giơ ở trên là mọi người chỉ bật trên, tắt trên, chỉ bật dưới. Muốn mở một đèn đây cũng có thể mở được. Các bạn muốn mở đèn còn lại, các bạn bố cũng cho cái đèn đấy về đây đi. Đấy. Hoặc đây các bạn xoay lại như thế này. Đó. Cái độ hoàn màu này thì nó lên tới 95% nhé, rất là cao luôn. Đấy cho nên là cái ánh sáng mà nhìn dưới cái đèn này đẹp lắm. Mọi người có thể nhìn thấy rằng là cái đèn này thực sự là nó rất là nhỏ gọn và nó cực kỳ đơn giản luôn. Đấy, lúc đầu thì bọn mình nhìn không cái đèn này bọn mình bảo là trông nó không có kiểu cách gì cả ấy. Thế nhưng mà đúng là nó sẽ làm cho cái phòng ngủ của mình nó đỡ bị rối hơn. Tại vì khi mà mình bước vào phòng ngủ thì muốn là cái không gian nó càng nhẹ nhàng, càng đơn giản nhất thì mình sẽ càng dễ thư thái hơn. Khi mà mọi người tháo ra nó sẽ có một cái kính cầu lồi như thế này. Đây các bạn sẽ tháo được cái filter màu này ra và nó sẽ còn lại đẹp như thế này. Mọi người lắp lại cái mặt gương cầu lồi. Đó, thì lúc nào mà mọi người không muốn sử dụng những cái ánh đèn kiểu cầu vồng kia thì mình có thể là quay về với cả cái ánh đèn basic nhất, đấy là ánh đèn vàng như thế này. Cái màu sắc nó cũng sẽ làm cho bọn mình khi mà vào phòng ngủ sẽ rất là thư giãn và muốn nghỉ ngơi luôn. Và kiểu như là đây bây giờ tầm này mọi người 11 giờ kém rồi bật đèn này và quay lên trong phòng ngủ là bây giờ đã muốn nghỉ rồi. Nhưng mà còn khoảng tầm 2 chiếc đèn nữa bọn mình muốn giới thiệu tới mọi người. Ở dưới cái đèn ốc heo này thì bọn mình sẽ có thêm một cái này nó là máy xông tinh dầu để tạo hơi ẩm thôi, nhưng mà nó cũng sẽ có đèn. Cái này thì thực ra nó không phải là đèn trang trí nhưng mà mình vẫn muốn cho mọi người coi, vì cái này nó cũng có rất là nhiều giải màu. Mình phát hiện ra là lần này sửa nhà thì bọn mình trong phòng ngủ thì bọn mình muốn sử dụng những cái màu sắc như này để làm cho cái căn phòng nó sinh động hơn. Nó làm cho mình được nhiều cái không gian để mình có thể thư giãn hơn. Tại vì là mọi người có thể nhìn thấy là lần này sửa nhà thì bọn mình làm cho căn phòng ngủ tối giản nhất có thể, xung quanh là những mặt tường trơn thôi, không có gì cả. Đây là lúc mà cái đèn này đang tắt thì nó sẽ
là một cái đèn màu trắng đục luôn. Nhưng mà trước tiên là mình muốn hỏi mọi người là mọi người nhìn chiếc đèn này và mọi người hình dung ra đây nó giống cái gì không? Mọi người hãy thử comment ở phía bên dưới để xem là có bạn nào mà đoán trúng không nhé. Mọi người đã comment chưa? Người ta đang xem mà. Đó, đây là bên trong của chiếc đèn này. Nó thiết kế cực kỳ là đơn giản luôn. Chiếc đèn này thì được làm từ thủy tinh opal và công nghệ là sẽ thổi mờ nó. Mọi người có thể nhìn thấy là cái ánh sáng ấy, nó tản rất là đều luôn ở cái quả cầu thủy tinh này. Chiếc đèn này thì được trưng bày ở Bảo tàng Hiện đại New York vào năm 1968. Và tác giả của chiếc đèn này đó chính là Sergio Asti. Ông là một trong những nhà thiết kế cũng rất là nổi tiếng. Có một cái câu chuyện hay mà lúc nãy mà mẹ Loan bảo là mọi người trông có giống cái gì không ấy, thì mọi người nghe cái tên Daruma thì mọi người sẽ nghĩ ngay từ cái gì. Daruma nó chính là cái con lật đật của Nhật Bản. Biểu tượng của chiếc đèn này nó cũng giống như là cái chú lật đật, cái búp bê Daruma của Nhật Bản đó. Dưới nó cũng là một cái hình cầu, nhưng mà người ta thiết kế làm sao mà để cho cái phần đáy mọi người nó phẳng ít nhất có thể để nó được trọn vẹn cái hình cầu ở bên dưới. Mình đã thay bóng và thay cái bóng EasyBit là cái bóng mà giống như mấy cái đèn kia. Đấy, nói chung là đây là ánh sáng bình thường của nó thì nó sẽ là kiểu như này, thực ra nó sẽ vàng hơn một chút xíu. Nhưng mà nếu mà chỉ để không như này thôi thì mình thấy là nó cũng đẹp, nhưng mà để ở trong khu vực của phòng ngủ thì nó lại hơi bị rực quá, nhìn sẽ bị chói mắt. Nên là bọn mình thay cái bóng EasyBit này vào để có thể chuyển sang được rất là nhiều những cái sắc độ màu. Màu hồng này, màu cam, màu tím, màu xanh. Hoặc là có thể để cho nó thay đổi luân phiên màu luôn cũng được. Nó có thể thay đổi như này, nó làm cho cái khu vực, cái không gian ánh sáng ở trong phòng ngủ của bọn mình nó trở nên sinh động. Và nhất là những cái lúc mà bọn mình kiểu nằm xem phim này, hoặc là bọn mình nằm kiểu nghe nhạc, thì bọn mình thấy rằng cái không gian này nó cực kỳ là tuyệt vời luôn. Nếu như mọi người mà có xem cái vlog mà Giáng sinh thì đây chính là cái món quà Giáng sinh mà năm nay, năm vừa rồi Bố Kiên có tặng cho mình. Thực ra thì đây là một trong những cái đèn mà đã ở trong cái wishlist của mình từ khá là lâu rồi. Tuy nhiên là để mà tìm mua được chiếc đèn này thì mình thấy là hơi khó, tại vì mình không có thấy nhà phân phối nào ở tại Việt Nam cái thời điểm đấy. Cho đến năm nay thì Nanohome có bắt đầu phân phối cái đèn của BB Cello này. Và mình nghĩ rằng là bố là một trong những cái vị khách đầu tiên nhận cái đèn này khi mà nó được nhập khẩu về Việt Nam. Thì bố Kiên đã đặt trước, và khi nó vừa về một cái là bố Kiên lại đúng dịp Noel luôn. Và đây là chiếc đèn duy nhất trong nhà mình được đến từ một nữ thiết kế, bà có tên là Gail Lenti. Và cái đèn này được thiết kế ra vào năm 1965. Đấy, nó có một cái tuổi đời tương đối là lâu rồi. Tuy nhiên là qua rất là nhiều giai đoạn thì cái mà điều thay đổi duy nhất của nó đấy là về cái ánh đèn led, cái bóng đèn led ở trong này. Nó sẽ làm cho cái ánh sáng hiện tại bây giờ thì nó được tản đều hơn so với cả ngày xưa. Cái phần thân đèn dưới thì nó sẽ là thiết kế hình nón. Phần này thì cái của nhà mình là màu đen, nhưng mà mình nhớ không nhầm thì nó phải có đến tận mấy màu liền, 10 màu ấy nào? 10 màu liền để cho mọi người có thể lựa chọn. Nhưng mà đây là cái màu đen thì mình nghĩ nó là một trong những cái mẫu kiểu signature nhất rồi. Và ở trên này thì cũng sẽ có chữ ký của nhà thiết kế luôn. Cái trao đèn này thì nó được lấy cảm hứng từ cánh của con dơi. Nhưng mà lúc đầu mình nhìn thì mình không thấy nó giống cánh của con dơi, mà mình cảm giác như là nó giống như là cánh của một cái bông hoa mà nó rủ xuống ấy. Nói chung là một cái bông hoa chuông nó rủ xuống, mình thấy nó giống như vậy hơn là giống cái cánh của con dơi. Anh thì ban đầu lại nghĩ là nó là giống như một quả bông ấy. Quả bông nếu mà nhìn từ giống góc trên đỉnh xuống ấy thì nó sẽ giống. Nói chung là mình nghĩ là nó cũng hay ở cái đoạn là mỗi người thì sẽ liên tưởng ra một cái khác nhau. Đấy, và đây là một trong những cái đèn mà phải nói thực sự là mình yêu nó ngay từ cái lần đầu tiên ấy. Đợt mà bọn mình đi Hàn Quốc thì cũng có nhìn thấy người ta bán cái đèn này. Thế nhưng mà thực sự là cái giá của nó cũng khá là mắc. Mặc dù nó là đèn second hand thôi, nhưng mà khá là mắc. Và nếu như mà vận chuyển về Việt Nam thì mình thấy nó cũng hơi bị cồng kềnh và hơi rủi ro cao. Cho nên là mình đợi khi mà ở Nanohome có phân phối thì mình mua, như thế thì mình sẽ yên tâm hơn vì nó sẽ còn được bảo hành. Nhưng mà nó có thể nâng Đến giờ nhịu rồi. 11 giờ rồi. Cái đèn này nó có thể nâng lên hạ xuống như thế này. Và
Đấy cũng là một cái mà mình cảm thấy nó rất là linh động. Khi mà mình bày nó ở mỗi vị trí thì cái chiều cao của nó mình có thể linh động. Và cái này thì mình để ở đây để mà làm bàn làm việc thì nó tương đối là sáng, tại vì mình cũng có thể dimmer nó được. Cái phần này thì nó sẽ được làm bằng kim loại, trông khá là chắc chắn, với cả là nó cực kỳ là đầm luôn nhé mọi người. Nhìn ở ngoài nó cũng rất đẹp. Lúc mà mình nhìn trên ảnh thì mình đã kiểu tưởng tượng được nó ở ngoài như thế nào, và đến lúc mà mình nhận thì thực sự là không có cái gì để chê luôn mọi người ạ. Rất đẹp. Và kể cả là nếu mà nó có đặt ở những cái vị trí không gian khác thì mình nghĩ rằng đây cũng sẽ là một cái đèn mang tính nghệ thuật cực kỳ cao. Trong những cái kinh nghiệm mà bọn mình muốn lưu ý cuối cùng với mọi người, đấy là mọi người hãy tham khảo những cái thiết bị thông minh cũng như là xài những cái bóng đèn thông minh để mình có thể đa dạng cái trải nghiệm hơn. Đấy, như lúc đấy bọn mình còn nói mọi người là để mà thay cái màu này thì bọn mình có bóng đèn EasyVid này, rồi là bọn mình có những cái công tắc, đúng rồi đó, là của EasyVid luôn. Và nó sẽ còn có cả những cái app đi kèm để cho chúng mình có thể bật tắt từ xa. Và bây giờ mình sẽ thử demo, tại vì là tất cả những cái thiết bị này sau đó thì sẽ link vào một cái phần mềm đấy là Google Home, và mọi người sẽ phân vùng, phân quyền, xong rồi là lựa chọn từng đèn nó là một nhóm, và sau đấy thì mọi người cứ đọc lệnh thôi. Ví dụ như ở đây là mình sẽ làm một cái lệnh mà tắt toàn bộ đèn ở trong nhà nhá. Tắt đèn. Đó, những cái đèn nào mà mọi người thấy không tắt này, đó, ở ngoài bếp hay là cái thứ này là cái đèn đấy là ngày xưa thì bọn mình không thể làm nó sang cái công tắc thông minh này được, tại vì là cái dòng điện nó có liên quan đến yếu tố dòng điện các thứ nữa. Bật đèn trang trí. Đấy thì mọi người sẽ thấy là những cái đèn trang trí là bọn mình phân vùng vào, ví dụ như là chiếc đèn thả này, chiếc đèn ETA này, bonjour Versailles này, sẽ sáng lên. Một khẩu lệnh thôi là nó sẽ tắt hết, hoặc là những cái lúc nào mà mình đi ra khỏi nhà vội quá, hoặc là cứ đầu nhớ quên là mình đã tắt đèn chưa nhỉ, thì đây là một trong những cái hỗ trợ của mình rất là nhiều. Bây giờ thì để cho sáng sủa hơn thì mình sẽ bật toàn bộ đèn lên nhé. Bật đèn. Đó, mọi người sẽ nhìn thấy là đây chính là nhà mình khi mà bọn mình bật tất tần tật các loại đèn lên. Thì đây là một trong những cái mà bọn mình thực sự đã muốn chia sẻ với mọi người từ rất là lâu, bởi vì ngoài việc là có thể cho mọi người xem những cái đứa con cưng của bọn mình trong cái nhà này, thì bọn mình cũng muốn chia sẻ với mọi người rất là nhiều những cái trải nghiệm, cái kinh nghiệm mà bọn mình đã sử dụng ánh sáng ở trong nhà. Và cái video này thì không hề có sponsor cho bất cứ một nhãn hàng hay là một đối tác nào cả, mà hoàn toàn là những cái thực tế của bọn mình đã qua sử dụng. Hy vọng là cái video này có thể là giới thiệu với mọi người đến một chút những cái mẫu đèn mà bọn mình đã ưng ý này, rồi là kể cả về những cái kinh nghiệm sử dụng ánh sáng trong gia đình của bọn mình, để cho mọi người cũng có thể là áp dụng vào trong căn nhà của mọi người. Nếu mà các bạn đã xem đến đây rồi thì các bạn hãy thả cho bọn mình một comment với biểu tượng là mặt trăng đi, Luna mà đấy, hoặc là một biểu tượng bóng đèn đấy, để cho bọn mình thống nhất lại là một bóng đèn với một mặt trăng đi. Một bóng đèn với một mặt trăng. Đó, để cho bọn mình biết rằng là các bạn đã xem hết vlog này nhá. Bây giờ thì cũng đã là 11 giờ 20 tối rồi, chắc là bọn mình sẽ off máy đây và bọn mình sẽ nghỉ ngơi rồi dựng chiếc vlog này để gửi tới mọi người, tại vì mình biết rằng là mọi người đã chờ chiếc vlog này rất là lâu rồi. Nếu mà các bạn thích video này thì like, subscribe, click vào cái chuông và tiếp tục ủng hộ cho gia đình Cam Cam nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye.